Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cái máy scan tay ha. Nó là Magic Wand. Tiếng Anh ở đây nó ghi là Portable Handheld Scanner Autofix Dock. Thì cái này của ai? Cái này là của Vupoint Solution. Thì đây là cái hộp của nó này. Đó. Thì cái này thì nó là gì? Thứ nhất là nó scan về màu và trắng đen ha, scan in color black and white. Nó có cái LCD là 1.5 inch ha. Rồi nó có built-in sensor để cho rất là dễ dàng scan ha. Easy and faster. Zoom từ 4x đến 8x. Nó sell thành cái PDF hoặc là JPEG. Cái độ phân giải đó là Image Solution. Image Solution của nó ở đây là 300 dpi, 600 dpi với 1050 dpi. Tốc độ scan của nó là nếu mà scan ở 300 dpi á, thì nó cái khổ giống như 8.5 inch ha, tới 125 inch thì đây là cái khổ 8.5 như bị thư hoặc là cái giấy A4 thì nó tùy theo cái chất lượng ha. Thì nó rất là nhỏ gọn ha. Nó có một cái dock thì trong nó bao gồm có những cái gì mình sẽ khui ra để cho mọi người xem. Ok. Đây, trong này nó có cái menu, quick menu ha, là cái cách mà để làm sao để dễ dàng setup. Quick menu nó có cái bảng menu cái này là mã của nó là BDSDK ST470 VP. Thì cái đây là cái một cái khí đạo hạt, và nó có cái file reader 10, file reader 10. Ok, file reader 10 rồi. Rồi nó có một cái dây cáp USB. Nó có cái adapter, cục adapter. Cái adapter mình gắn adapter ở đây. Rồi đây là cái máy scan ha, máy scan. Ok, nó có một cái túi để đựng cái máy scan nhỏ ha, túi đựng máy scan, và cái đồ để lau chùi. Đây mình bỏ nó ở đây. Thì cái hàng máy scan, đây là máy scan ha. Thì mình sẽ coi nó có cái gì. Đây là cái mở cái máy scan ra. Thì đây là cái máy scan này, bạn thấy không? Nó nhỏ xíu à. Vupoint nó là nhỏ nè, Magic Wand nè. Màn hình của nó 3.5 inch nè. Cái này cũng còn khá là mới ha. Ok rồi, cái này để cái đây. Đây là cái dock, cái dock của nó này, bạn thấy cái dock của nó không? Dock ha, đó, con này. Ok rồi. Giờ mình sẽ thử lấy ra, mình cắm điện thử lên coi như thế nào. Ok, mình sẽ cắm điện thử. Sorry.
cái chỗ cắm điện này. Là cái USB này, cắm điện này. Đó. Sẽ cắm thử đây rồi. Ok. Sorry. Rồi, lock lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ để hơi nhỏ chút xíu để cái này. Ok. Rồi cái này qua phía đây đi. Quay cái này lại. Này cắm cái điện vô. Ok, cắm cái điện vô ha. Mình sẽ cắm cái điện vô rồi thử mở lên này, giữ cái này trong mấy giây. Điện nó chưa vô. Này là on off. Ok, các bạn thấy nó hiện lên ha. Có cái scan này. JPEG DPI ha. Đây là cái tray mà để fit giấy nè. A4 nè, A5 nè. A4, A5 nè. Mình bỏ tờ giấy vô thử. Tờ giấy trắng nè, bỏ vô thử. A4 này. Tự động nó kéo. Nó scan này. Đó. Đó, tự động scan nó hiện số lên là 12 rồi nè. Đó. 12 tờ scan nè. Đó. Lưu JPEG. Chuyển lên JPEG hoặc là gì đó, tỷ lệ DPI 2 hoặc low hoặc mi 12 cái scan nè. Cái này giờ mình chuyển cái DPI nè, nó sẽ hiện lên 2 hoặc là low là 300 DPI thôi, minimum là 600 DPI ha. Cái này nó có thể chuyển thành PDF hoặc là PDF plus JPEG. Ok, nghĩ là rất là ok. Back. Ok, setting, delete, yes, back, delete, yes, yes, ok.
Ok, rồi hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn ha cái máy scan Magic Wand bằng Handheld scan, có thể bằng tay, có thể dùng rất là tiện, rất là thuận tiện ha. Đây là toàn bộ cái hình ảnh của nó nè, khá là đẹp, nhỏ gọn. Rồi xin chào quý vị và các bạn, mình sẽ review các cái máy tiếp theo. Xin trân trọng cảm ơn và kính chào quý vị và các bạn.